Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ tập trung đi sâu vào một cái cơ chế gây ra sát thương ở trong trò chơi mà có thể khiến cho nhiều người đang còn rất lo lắng và băn khoăn và cũng chưa hiểu rõ về trò chơi game này. Thì cái video clip này nó hơi mang tính kỹ thuật một chút, cho nên nó sẽ dành phù hợp cho những đối tượng nào đó thích nghiên cứu về trò chơi. Còn đơn giản nếu như bạn chỉ là những người mới chơi và bạn chỉ đơn thuần là muốn trải nghiệm một cái trò chơi game nó đơn giản thì bạn có thể bỏ qua video clip này. Ok. Rồi, trong video clip này là mình sẽ tập trung vào cái cơ chế gây ra sát thương của cái phần sát thương xuyên giáp. Nhiều người hỏi mình và cũng có nhiều người trao đổi ở trên diễn đàn ở Facebook hoặc là Discord hỏi về vấn đề là cái sát thương xuyên giáp, sát thương xuyên phá thì nó hoạt động như thế nào, và cái kỹ năng thứ tư của tử xá Úc Châu cũng như là cái kỹ năng thứ tư của thủ hộ sự thật này nó hoạt động ra làm sao. Ok. Đó. Thế thì trước tiên để giải thích kỹ với các bạn về mặt logic, về mặt khoa học một chút, thì ở trong trò chơi game này chúng ta có hai cái loại binh chủng. Mình đang nói về mặt đất nhé. Thì trong mặt đất này nó có hai loại đơn vị. Chúng ta có thể kích vào mục thuộc tính và sẽ nhìn thấy cái loại binh đoàn đây là đơn vị giáp, và một loại thứ hai là đơn vị dạng kíp. Kíp là ví dụ như người hoặc là phương tiện kíp. Đó. Thế thì những cái đơn vị mà dạng giáp thì nó sẽ có một cái phần gọi là giáp nghiêng, còn những đơn vị mà là dạng kíp thì nó sẽ có cái phần là kháng sát thương nổ. Duy nhất chỉ có một đơn vị là dàn phóng tên lửa thì nó thuộc đơn vị giáp, nhưng mà nó lại có cái kháng sát thương nổ, tức là nó là con lai giữa cái hai cái loại đơn vị đó. Được chưa? Thế thì đối với những cái đơn vị mà có giáp thì nó sẽ có phần là giáp nghiêng, có hệ số giáp nghiêng này, và có một cái nữa là độ sâu xuyên giáp. Còn những đơn vị kíp thì nó sẽ là dạng là gì? Độ chính xác của phát bắn và sát thương nổ, đồng thời có thêm là kháng sát thương nổ. Ok. Thế thì trong video clip này mình tập trung về cái độ sâu xuyên giáp và cái sát thương xuyên giáp trước. Đó, và hẹn gặp lại anh em ở trong các cái phần liên quan đến sát thương nổ và kháng sát thương nổ sau. Ok. Rồi, thế quay trở lại vấn đề là gì? Đối với những đơn vị mà có giáp như thế này thì chúng ta sẽ có một cái chỉ số nữa là độ sâu xuyên giáp để bắn xuyên qua mục tiêu, bắn xuyên qua lớp giáp. Thì chúng ta hình dung là trong các đơn vị xe tăng nó sẽ có một cái độ dày của giáp nhất định. Đấy chính là cái phần giáp nghiêng này. Đấy, ví dụ giáp mặt của con FH này chẳng hạn là có 309,6 mm. Về mặt khoa học, về mặt thực tế thì đơn vị SH này nó sẽ có rất nhiều các góc cạnh khác nhau, và có mỗi góc cạnh nó sẽ có một cái độ dày giáp khác nhau. Đấy là thực tế. Tuy nhiên là gì? Để giảm thiểu cái tính phức tạp của trò chơi thì nhà phát hành đã đồng hóa tất cả các cái khía cạnh giáp, tức là tất cả các mặt, bao gồm giáp mặt, giáp thân, giáp xe, giáp sau lưng, là đều quy chung về một chỉ số gọi là giáp nghiêng. Đó chính là 309,6 mm. Thế thì cái viên đạn mà mình bắn ra, viên đạn mà pháo bắn ra, xe tăng bắn ra hoặc là bộ binh bắn ra, muốn gây ra sát thương cho đơn vị xe tăng này, chúng ta cần phải có một cái chỉ số gọi là độ sâu xuyên giáp. Đó. Thì độ sâu xuyên giáp này nó hoạt động như thế nào? Độ sâu xuyên giáp này nó hoạt động như thế nào? Rồi, anh em nhìn vào cái hình này. Đây là một hình vẽ cơ bản của một chiếc xe tăng Tiger 1. Đấy, và mình lấy được ở trên mạng để minh họa cho anh em. Thế bình thường chúng ta sẽ có một cái lớp giáp ở giáp thân như này. Tức là về mặt thực tế thì tất cả các góc cạnh của đơn vị xe tăng này nó đều có giáp. Nhưng mà như mình chia sẻ là nhà phát hành đã đồng hóa tất cả các cạnh của chiếc xe tăng này thành về một chỉ số thôi, để chúng ta đỡ phải lăn tăn tính toán nhiều. Thế thì khi mà một viên đạn bắn, nó bắn vào phần mặt trước của đơn vị xe tăng hoặc mặt sau của đơn vị xe tăng chẳng hạn, thì nó sẽ xảy ra những trường hợp sau đây. Trường hợp thứ nhất là bắn vào đơn vị xe tăng nhưng mà nó không xuyên nổi được giáp ở đây. Nó giống như đơn vị xe tăng hạng nhẹ bắn vào đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Tức là viên đạn của xe tăng hạng nhẹ nó bắn không thể xuyên qua được cái lớp giáp này và nó sẽ lảy ra bên ngoài. Đấy. Trong trường hợp này thì nó sẽ chỉ còn là gì? 50% sát thương. Đó. Còn trường hợp thứ hai là gì? Cái viên đạn của chúng ta khi mà được bắn vào trong thì nó bắn xuyên qua cái lớp giáp của cái con xe tăng này và nó bay ra ngoài. Đó, nó bay ra ngoài như này thì nó cũng là gì? Chỉ có 50% thôi. Đấy, gây ra sát thương là 50%, tức là bị giảm sát thương của cái viên đạn đi. Và trường hợp thứ ba là gì? Nó bắn vào chiếc xe tăng của chúng ta nhưng mà cái viên đạn này đủ để xuyên vào trong phần khoang lái, tức là vào trong phần khoang lái của xe tăng này,
Và khi mà nó đã xuyên vào khoang lái và nó gây nổ ở trong này thì cái tình trạng này nó sẽ gây ra 150% sát thương. Đó. Ok. Đó, nó sẽ gây ra tình trạng là 150% sát thương. Đây là một cái chỉ số 150% là cái chỉ số khi xảy ra tình trạng xuyên giáp. Tuy nhiên là gì? Một số đơn vị nó có khả năng xuyên giáp nhiều hơn, tức là tăng mức sát thương khi xảy ra tình trạng xuyên giáp lên. Ví dụ như là đơn vị pháo chống tăng này chẳng hạn, nó có cái phần là búp sát thương xuyên giáp, cường hóa sát thương xuyên giáp lên đến tận 180% cơ. Đó. Hoặc là một số cái đơn vị xe tăng khác, ví dụ pháo chống tăng này chẳng hạn. Đấy, hoặc là xe tăng diệt tăng này chẳng hạn, cường hóa sát thương xuyên giáp 166%. Đó, thì chúng ta muốn biết được là cái mức độ mà gây ra sát thương đấy nó ảnh hưởng như thế nào thì chúng ta có thể nhìn sang cái phần thuộc tính này nhá. Hoặc là ví dụ như xe tăng hạng siêu nặng này chẳng hạn thì cường hóa sát thương xuyên giáp nó là 166%. Cái 166% này có thể nó được tính từ những cái phần nghiên cứu ở trong cái account của mình. Còn nếu như anh em soi ở trong account của mình thì của anh em ấy thì chúng ta sẽ có một cái mức búp sát thương nó nhỏ hơn. Ok. Đó, hoặc là chiếc xe tăng hạng nhẹ này chẳng hạn, chúng ta sẽ có là gì? Đấy, cường hóa sát thương xuyên giáp và sát thương giáp nó là 175%. Được chưa? Đó, thế thì một số sĩ quan ví dụ như là Tử Xà Úc Châu thì sẽ có thêm cái kỹ năng là cường hóa sát thương xuyên giáp, xuyên phá, tức là khi mà xảy ra tình trạng xuyên giáp thì nó được cộng thêm 40% nữa. Tương tự là ở thủ hộ nó cũng có một cái kỹ năng là cường hóa sát thương xuyên giáp tương tự như thế này, nó cũng là 40% nữa. Và nếu như chúng ta cho các sĩ quan khác nhau học hai cái kỹ năng này thì tổng lượng sát thương có thể lên đến 80%. Quay trở lại cái hình này thì nếu như mà xảy ra tình trạng là 80% thì chúng ta sẽ thấy được rằng là gì? Ngoài 150% sát thương ban đầu cộng, nó sẽ được cộng với lại gì? 80% của Tử Xà và thủ hộ sự thật thì cái con số nó sẽ lên đến khoảng độ là 230% sát thương xuyên giáp khi xảy ra tình trạng xuyên giáp. Thế thì đó là một vài những cái thông tin cơ bản mà mình muốn cung cấp đến anh em cho cái chỉ số là sát thương xuyên giáp và cái chỉ số giáp. Thế thì nhìn vào hình vẽ này chúng ta sẽ thấy là gì? Để xảy ra được tình trạng xuyên giáp thì cái chỉ số xuyên giáp của viên đạn nó phải nằm vừa đủ. Tức là gì? Nó phải vừa đủ, tức là vừa đủ xuyên qua cái lớp giáp thứ nhất. Đó, xuyên qua cái lớp giáp này. Độ xuyên như thế nào là vừa đủ thì chúng ta cần phải xem xét lại cái đơn vị xe tăng của chúng ta. Ví dụ như là đây này, thì chúng ta có phần chỉ số độ sâu xuyên giáp và cái phần giáp nghiêng, thì nhiệm vụ của chúng ta là phải cân bằng được hai cái chỉ số này. Cái độ sâu xuyên giáp này không được vượt quá 1,5 lần cái giáp nghiêng, tức là giáp nghiêng nhân lên 1,5 lần rồi. Đó, mà cái chỉ số độ sâu xuyên giáp của chúng ta vẫn còn bé hơn 1,5 lần đó thì chúng ta mới ok. Còn nếu như mà chúng ta có độ sâu xuyên giáp nó vượt quá 1,5 lần cái giáp nghiêng là nó sẽ xảy ra tình trạng xuyên giáp. Điển hình là giống như trường hợp mà đơn vị pháo chống tăng này, nó có độ sâu xuyên giáp là 586,8 mm. Mà cái đơn vị này khi mà nó bắn vào đơn vị xe tăng hạng nhẹ chẳng hạn, nó bắn vào đơn vị này thì chúng ta thấy là cái giáp nghiêng của nó chỉ có 81,2 mm thôi. Cho nên là luôn luôn bị xảy ra cái tình trạng là xuyên quá, nó xảy ra giống như trường hợp màu vàng mà mình vẽ ra đấy. Đó nhá. Điều quan trọng nhất đây là gì? Giống như là ở rất nhiều video clip về đơn vị pháo chống tăng mình đã nói từ rất lâu rồi, là cái đơn vị này nó là một đơn vị có thể là dành cho nông dân trong quá trình thủ nhà, bởi vì nó không cần đầu tư quá cao, nó không cần đầu tư quá nhiều, bởi vì nó nằm ở nhà. Đó, mà nó lại đạt được hiệu quả rất lớn là từ cái phần độ sâu xuyên giáp này của nó cực kỳ lớn, nó lên đến 586. Ví dụ như cùng so sánh với đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của mình này, đấy là đạ giáp là 418 rồi, nó nhân với 1,5 lần lên thì nó là vừa đẹp, tức là bắn phát nào xuyên phát đó, rất là thấm. Đấy, thế nên là cái đơn vị này nó vẫn là một cái đơn vị mà có thể nó không hoạt động hiệu quả khi mà chúng ta đưa nó ra ngoài chiến trường, nhưng mà khi phòng thủ thì nó cực kỳ bá đạo, là bởi vì cái phần độ sâu xuyên giáp của nó cực kỳ lớn. Và đơn vị pháo chống tăng hoặc là đơn vị diệt tăng hoặc là trực thăng chẳng hạn, khi mà phòng thủ nhà mà các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực làm đơn vị chính để tấn công căn cứ thì nó thường bị gây ra được nhiều sát thương hơn là vì vậy. Ok, đó thì chốt lại cái video clip này mình muốn truyền đạt là gì? Để tính toán được cái độ sâu xuyên giáp và cái phần sát thương xuyên giáp thì anh em cứ hình dung là nó sẽ phụ thuộc vào cái phần độ sâu xuyên giáp của cái người bắn và giáp của mục tiêu. Và cái chỉ số giáp này nó chỉ được nằm trong khoảng từ 1 cho đến 1,5, tức là chúng ta cứ nhân cái giáp nghiêng này lên 1,5 là nó ra được cái độ sâu xuyên giáp tối ưu. Đó, còn vượt quá 1,5 là nó sẽ bị xảy ra tình trạng quá giáp.
Còn nếu nó nhỏ hơn 1,5 thì nó thậm chí nó còn không xuyên được, không xuyên được cái đơn vị này nhá. Đây ví dụ như này, độ sâu xuyên giáp là 122. Cái đơn vị xe tăng chiến đấu hạng nhẹ này mà bắn vào SH chẳng hạn, nó là 309 thì nó không xảy ra được tình trạng xuyên giáp. Đấy, thì khi đó là nó lại bị giảm sát thương. Ok. Đấy, thì trên đây là video clip của mình liên quan đến giải thích vấn đề về hệ số sát thương và cái phần chỉ số xuyên giáp nhé. Và thêm một cái lưu ý nữa là chúng ta có thể cộng dồn được cái chỉ số này liên quan đến hiệu ứng có lợi sát thương xuyên giáp là lên đến 40%. Nếu như chúng ta có lắp thêm cả thủ hộ vào nó sẽ thành 80%. Cái điều này nó sẽ cực kỳ là gây ra một lượng sát thương rất là lớn. Nhưng mà đối với trường hợp là phải xảy ra tình trạng xuyên giáp thì mới được, còn nếu không là sẽ không được. Ok. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip liên quan đến giải thích cơ chế của trong trò chơi. Ok, goodbye.